các bạn và mọi người đang xem nha. Tiếp tục hôm nay 2 cây 70 nha các bạn. Hai cây này chạy chung các bạn ơi. Cây lúa này tầm mét luôn các bạn. Còn chừng 25 nữa rồi nha các bạn. Cái đất này tại vì lúa sập quá thì sót lúa luôn các bạn ơi. Người ta móc lúa là cắt chừng đứng ngấp hết trơn luôn nè mọi người. Rồi các bạn mọi người cùng xem tiếp nha. Đây thì hai máy kéo đang đợi lấy lúa nha các bạn.
Quá trời chỉ miếng nó bu luôn các bạn ơi. Rồi luôn rồi các bạn, chạy về luôn cái gì rồi. Máy này làm gì chạy vòng vòng hoài vậy đó, để bắt đầu cái gì kiếm gì ở đây nè. Mất đồ á, chạy kiếm điện thoại quá các bạn. Rồi cái máy kia em chạy về luôn rồi các bạn ơi. Cái máy này cũng chắc còn lam mới rồi nha các bạn. Cái chuột kia vậy. Rồi các bạn ơi, mình bắt đầu rồi, chạy kiếm đầu rồi, nãy giờ vòng luôn. Này nghi với cái điện thoại quá. Bắt đầu rồi, đi về luôn rồi, bỏ luôn rồi các bạn. Làm gì nhìn mình ghê chứ đó, đang nghĩ xấu gì đây không biết.